Người phụ nữ ngoại tình với một người đàn ông giàu có trong lúc còn kết hôn. Sau khi mang thai, cô ta cho rằng đã tìm được tình yêu đích thực. Cô ly hôn với chồng cũ và kết hôn với người tình. Ai ngờ giờ đây không chỉ gia đình chồng cũ ghẻ lạnh cô, mà ngay cả người tình cũng thường xuyên đánh đập cô. Hôm đó, người phụ nữ tìm đến nhân viên hòa giải để cầu cứu. Cô kể rằng 2 năm trước, cô đã ly hôn với chồng cũ. Theo thỏa thuận ly hôn lúc đó, con trai lớn thuộc về chồng cũ, còn con trai nhỏ do ngoại tình mà có thì thuộc về cô. Vì sao ly hôn? Người phụ nữ muốn theo đuổi tự do và lý tưởng, nên lấy cớ đi làm ăn xa, để giao con trai nhỏ cho chồng cũ nuôi dưỡng. Sau đó, người phụ nữ tức giận nói rằng 2 năm sau, khi cô quay lại đòi con, bố chồng cũ lại yêu cầu cô trả 50.000 nhân dân tệ tiền nuôi dưỡng. Điều này khiến cô không thể chấp nhận, nhưng khi nhân viên hòa giải hỏi lý do, người phụ nữ lại trả lời mập mờ, không rõ ràng. Giờ là chồng cũ của cô đổi ý, không muốn giao đứa bé này cho cô, đúng không? Cả nhà họ đều đổi ý. Mục đích của họ là gì? Về mục đích thì một là có thể họ phản đối việc tôi ở bên đứa con trai này, không muốn tôi có chút qua lại nào với nó nữa. Họ nói không muốn như vậy. Thứ hai, đơn giản là họ chỉ muốn đòi tiền. Khi đến nhà bố chồng cũ, đối diện với cáo buộc đòi tiền của người phụ nữ, bố chồng cũ thẳng thắn thừa nhận. Đúng lúc đó, con trai nhỏ bất ngờ bước ra. Thấy vậy, người phụ nữ vội vàng lao đến để giành lấy đứa bé. Kết quả là bị bố chồng cũ đẩy vào tường. Sau đó, nhân viên hòa giải mới hiểu rõ toàn bộ sự việc. Hóa ra, khi giao con trai nhỏ cho chồng cũ, người phụ nữ đã dẫn theo người tình của mình đến. Lúc đó, con trai nhỏ đầy vết thương trên người, da bị nước sôi làm phỏng, nổi đầy mụn nước. Gia đình chồng cũ thương xót nên đồng ý chăm sóc đứa bé. Người phụ nữ và người tình cũng hứa sẽ trả tiền nuôi dưỡng. Nhưng suốt 2 năm qua, họ không hề đưa một đồng nào. Sau 2 năm xa cách, mỗi lần được người phụ nữ ôm, con trai nhỏ lại khóc lóc đòi tìm mẹ. Mẹ mà cậu bé nhắc đến là vợ mới của chồng cũ. Còn cậu con trai lớn 6 tuổi cũng không nhận người phụ nữ. Cô giờ không phải là mẹ con. Cô không phải mẹ con. Không phải mẹ của con. Lại đây, nói cho cô biết là ai đã nói với con. Không nói, dù sao cô ấy cũng không phải mẹ con. Vậy ai là mẹ con? Không phải. Vậy ai là mẹ con? Mẹ con đứng ở kia. Là người mẹ mới mà bố con cưới về. Vâng, con gọi cô ấy là mẹ, đúng không? Vâng, lúc này, người phụ nữ im lặng. Cô thẳng thắn nói ra chuyện xấu của mình, tuyên bố con trai nhỏ không phải cháu ruột của gia đình chồng cũ. Đứa trẻ này không phải con của anh ấy. Tại sao cô nói đứa trẻ không phải con của anh ấy? Thì đứa trẻ này vốn dĩ không phải con anh ấy. Chú ơi, rốt cuộc đứa trẻ này là con của ai? Là con của Tiểu Thạch. Là con của con trai ông mà. Hả? Là con của con trai ông mà. Đúng vậy, sau khi trao đổi, thằng bé cũng không thích đi theo cô ấy. Nhìn nó đi, không giống anh nó, phải không? Vậy thì thằng bé có phải là cháu trai của ông không? Là cháu trai của tôi. Không phải, là con của chồng hiện tại của tôi. Họ có biết không? Họ có biết không? Biết, họ luôn biết. Đối mặt với tình huống này, gia đình chồng cũ vẫn kiên quyết. Nếu không trả tiền nuôi dưỡng, họ sẽ không để đứa trẻ đi theo cô. Sau đó, nhân viên hòa giải tìm gặp chồng hiện tại của người phụ nữ. Người này từng là ông chủ một nhà máy nội thất, rất giàu có. Nhưng từ khi quen biết người vợ hiện tại, anh ta cảm thấy như cả thế giới chống lại mình, làm gì cũng thất bại. Người đàn ông này cũng từng ngoại tình. Khi ly hôn với vợ cũ, vì lỗi lầm của mình, anh ta để lại hết tài sản, nhà máy, nhà cửa và tiền tiết kiệm, tất cả đều giao cho vợ cũ. Nhưng sau khi kết hôn với người phụ nữ, anh ta làm gì cũng thất bại. Giờ đây, anh không dám về quê ăn Tết. Trước đây gia đình tôi cũng khá giàu có. Nhà tôi mở xưởng. Mở xưởng gì? Xưởng sản xuất ghế sofa. Vậy sao? Xưởng trước đây của nhà tôi rộng đến cả 1-2.000 mét vuông. Nhưng từ khi quen cô ấy, chúng tôi cứ liên tục gặp xui xẻo, nợ nần cũng chồng chất. Tôi hối hận đến mức không thể diễn tả được. Giờ bạn tôi, đặc biệt là bạn ở quê, tôi không dám về gặp. Mấy thằng bạn ở quê của tôi giờ ai cũng thành đạt. Mỗi năm Tết đến lại tụ họp chơi bài cùng nhau. Chỉ thiếu mỗi tôi thôi. Biết không, hồi đó, trước năm 2009, giờ đã bao nhiêu năm rồi. Hồi đó ở quê tôi khá ngông cuồng. Cô nói xem giờ thì sao? Anh tránh mặt à? Đúng, giờ tôi đang trốn tránh. Cuộc sống bây giờ rất tệ, đúng không? Từng là ông chủ nhà máy, giờ trên người chỉ còn hơn 1.000 tệ. Không phải anh ta không muốn đến nhà chồng cũ để đón đứa bé, mà là họ thật sự không đủ tiền trả nuôi dưỡng.
Nhưng đứa bé dù sao cũng là con ruột, nên họ quyết định thử đến nhà chồng cũ một lần nữa. Trong cảnh quay sau đó, cả hai hoảng loạn bỏ chạy. Hóa ra họ định nhân lúc gia đình chồng cũ không để ý, bê đứa bé chạy trốn, nhưng bị bắt quả tang. Sau đó, anh trai của chồng cũ tìm nhân viên hòa giải, kể lại câu chuyện những năm qua. Khi chồng cũ kết hôn với người phụ nữ, để gánh vác gia đình, anh ấy thường xuyên đi làm xa, chỉ dịp lễ Tết mới có thời gian về nhà. Do đó, anh thiếu sự quan tâm và đồng hành với vợ. Vì vậy, khi biết vợ ngoại tình, chồng cũ không tức giận, mà ngược lại cảm thấy có chút áy náy. Anh ấy nghĩ do mình mải làm việc, bỏ bê gia đình, mới dẫn đến mọi chuyện. Cả nhà tôi lúc đầu đều cảm thấy có chút áy náy với cô ấy, bởi vì em trai tôi quanh năm suốt tháng không có ở nhà. Nhưng cô nói xem, vì cuộc sống mưu sinh, ai mà chẳng như vậy. Thế nhưng chúng tôi, là người trẻ tuổi, vẫn cảm thấy áy náy với cô ấy. Cả năm không ở nhà, dù cô ấy có phản bội em trai tôi, thì em trai tôi cũng vẫn cảm thấy có lỗi với cô ấy. Bởi vì em ấy luôn vắng mặt ở nhà, đúng không? Quanh năm không ở nhà. Đúng vậy. Vậy mấy năm nay em trai anh đã tìm ai khác chưa? Vẫn chưa tìm ai cả. Vì vậy, sau này khi được yêu cầu chăm sóc con trai nhỏ, dù biết không phải con ruột, gia đình họ vẫn chăm sóc như con đẻ. Nó giống như cháu ruột của tôi vậy, sống trong nhà tôi. Ông không cho phép người khác nói nó không phải là cháu của ông à? Đúng. Hạnh phúc bây giờ làm sao giống như trước kia, đúng không? Trừ khi cô ta tải giá rồi đổi họ cho con. Cô ta tải giá và đổi họ xong xuôi thì chuyện đó là hợp tình hợp lý. Còn bây giờ cô ta vẫn chưa tải giá. Cô ta sinh con ở nhà mẹ đẻ, sinh được 1 tháng, rồi tổ chức tiệc đầy tháng ở đây. Chúng tôi không nói đó là con của người khác. Ai dám nói chứ? Đúng không? Chúng tôi thừa nhận chuyện này. Lúc đó các người biết đứa trẻ này không phải con của em trai các người. Vậy tại sao lại giúp nó tổ chức tiệc đầy tháng chứ? Lúc đó vẫn chưa ly hôn. Chưa ly hôn thì đứa trẻ sinh ra vẫn là người trong nhà chúng tôi. Chúng tôi thừa nhận đứa trẻ này, đúng không? Phải chứ? Về số tiền nuôi dưỡng 50.000 tệ kia, thật ra không phải tiền nuôi dưỡng, mà là lúc đó, vì chính sách kế hoạch hóa gia đình, 50.000 tệ là tiền phạt do gia đình họ thay cô ấy nộp. Trong buổi hòa giải cuối cùng, gia đình chồng cũ nói rằng người phụ nữ chỉ cần trả một nửa số tiền 50.000 tệ, nhưng không được để con trai nhỏ theo cô sống lang thang. Ở đoạn cuối video, người phụ nữ vay được hơn 6.000 tệ từ chú mình, đưa số tiền này cho gia đình chồng cũ trước và hứa sẽ trả dần phần còn lại sau. Như vậy, cô mới được phép bế con trai nhỏ đi lang bạt. Nói thật, anh có hận cô ấy không? Không hề. Chuyện này nói sao nhỉ? Có lẽ cô ấy đi rồi, tôi tìm được người khác, có thể còn tốt hơn. Hồi đó, chuyện này không nói đến hận hay không hận. Tại sao phải hận cô ấy, phải không? Nếu tôi hận cô ấy, nói thật, tôi cũng sẽ không chăm sóc đứa trẻ này. Khi lớn lên, tôi nói với cô, con ruột vẫn là con ruột, dù con đi bất cứ đâu. Đúng không? Dù giờ nó còn nhỏ, chưa hiểu chuyện. Ôi, mẹ tôi sai rồi, tôi cũng hận mẹ. Nhưng khi lớn lên, đổi cách suy nghĩ, khi nó lập gia đình, nó sẽ hiểu rằng mẹ của nó sẽ có vị trí như thế nào. Phải không? Nó sẽ như vậy. Khi nó bắt đầu hiểu chuyện, suy nghĩ về mẹ sẽ thay đổi. Dù thế nào, mẹ vẫn là mẹ. Đúng không? Còn vấn đề về tiền nong, cô ấy cũng muốn rõ ràng với tôi. Cô nói giờ có bao nhiêu đưa bấy nhiêu. Thực sự không còn cách nào khác, thì giấy nợ vẫn phải viết. Nhưng với tôi mà nói, đưa bao nhiêu cũng như nhau thôi. Trước đây là chúng tôi bỏ tiền ra. Nói thật lòng, cô ấy trả tôi vẫn nhận. Có ai chê tiền bao giờ đâu. Tôi nói đúng chứ? Sau một bữa trưa ngắn ngủi, hai bên gia đình từ đây chấm dứt ân oán. Đừng khóc, đừng khóc. Bà bế con. Mẹ con này, ra mẹ bế. Con không đi đâu, không đi đâu. Bà bế con. Đừng sợ, đừng sợ. Gia chồng hiện tại của người phụ nữ cũng đang đòi ly hôn. Nếu người phụ nữ muốn gặp lại anh ta, thì chỉ có thể là ở cửa phòng dân chính. Nhưng người phụ nữ nhất quyết không chịu ly hôn. Thấy hôm nay lại không thể ly hôn, chồng hiện tại đứng dậy định bỏ đi. Người phụ nữ vội ôm chặt lấy, không cho đi. Người đàn ông mất hết kiên nhẫn, suýt nữa động tay trước ống kính. Đừng đánh, đừng đánh, đừng đánh người. Tôi đếm 10 giây mà không buông. Tôi không chịu nổi. Làm ơn đi được không? Tại sao cô không chịu ly hôn? Đừng kích động, được không? May mắn cuối cùng bị nhân viên hòa giải ngăn lại. Chồng hiện tại nói rằng lý do anh ta cưới người phụ nữ hoàn toàn vì đứa con ngoài giá thú bị vợ cũ phát hiện. Anh ta quen người phụ nữ ở tiệm rửa chân. Cô ấy trước đây làm ở tiệm rửa chân. Bọn tôi làm bên mảng kinh doanh, chắc cũng khá lớn, phải không?
Thỉnh thoảng mời sếp đi rửa chân, massage một chút và thế là quen biết nhau. Tôi với cô ấy không có tình cảm gì cả. Không có tình cảm sao? Không có tình cảm. Tôi không có cảm giác gì với cô ấy. Vậy mà anh lại ly hôn rồi cưới cô ấy, chứng tỏ trong lòng anh, cô ấy nhất định phải rất đặc biệt, anh mới chịu cưới cô ấy. Không phải thế sao? Vợ cũ của tôi muốn ly hôn là sau khi tôi quen cô ấy. Vợ cũ của tôi mới đòi ly hôn. Tôi cũng hết cách rồi. Chỉ là một đêm tình nguyện. Không ngờ người phụ nữ lại mang thai. Sau khi mang thai, cô ấy kiên quyết không chịu bỏ đứa bé. Tin này lọt đến tai vợ cũ của anh ta. Vì vậy, anh ta mới để lại hết tài sản khi ly hôn. Do cơn giận của vợ cũ đã nguôi ngoai, anh ta muốn ly hôn với người phụ nữ để trở về sống tốt. Kết thúc câu chuyện đại khái là vậy. Chồng cũ, sau khi bị vợ ngoại tình, đã cưới một người vợ mới xinh đẹp và hiền lành. Còn người phụ nữ, sau khi ngoại tình, bị cả ba bên không ai ưa. Nhà mẹ đẻ khinh ghét cô, gia đình chồng cũ giờ cũng oán trách cô, còn người tình của cô thì quyết tâm ly hôn với cô. Giờ đây, chỉ tội cho cậu con trai còn nhỏ. Vậy là câu chuyện tương đối phức tạp trên tạm dừng tại đây. Các bạn sau khi xem xong có những cảm xúc gì? Hãy để lại ý kiến của mình ở phần bình luận nha. Còn bản thân mình thì thấy cảnh thằng bé con khóc mà lòng cũng buồn quá. Thôi thì hẹn gặp lại mọi người kỳ sau nha.